của Thích Nhẹ Màu. Chào mừng các bé đã quay trở lại với xứ sở ngàn sao. Hôm nay cô Mây Hồng sẽ kể cho các con nghe câu chuyện Khu vườn của thần rừng nhé. Trước khi bắt đầu, bé hãy nhớ ba mẹ đăng ký kênh để có thể nghe thêm thật nhiều những câu chuyện hấp dẫn nhé. Còn bây giờ, chúng mình cùng khám phá câu chuyện ngày hôm nay nào. Ở gần một ngôi làng nọ, có một khu vườn vô cùng xinh đẹp, nơi có hàng trăm loại hoa thơm cỏ lạ và cây trái thật thơm ngon. Người ta vẫn thường bảo nhau đó là khu vườn của thần rừng. Lũ trẻ trong làng rất yêu khu vườn. Chiều nào tan học, chúng cũng rủ nhau chạy tới khu vườn để vui đùa. Nơi đó như là thiên đường vậy. Trên bãi cỏ xanh mượt như nhung mọc đầy hoa hồng và hoa cúc vàng. Mùa hè thì quả sai chĩu chịt. Những chú chim đậu trên cành lúc nào cũng ríu rít hót vang cả bầu trời. Mỗi lúc như thế, những đứa trẻ đều cảm thấy thật hạnh phúc. Chúng thường lắng nghe tiếng chim hót và hét lên thật to: "Chúng mình chơi vui quá!" Cho tới một ngày đẹp trời, hôm ấy thần rừng đột nhiên quay về. Thì ra, ngài tới thăm bạn mình là thần gió và đã sống ở đó nhiều năm. Hôm nay, ngài quyết định quay trở lại khu vườn của mình. Vừa đến nơi, ngài đã nhìn thấy lũ trẻ đang chơi đùa trong khu vườn. "Các ngươi là ai? Sao lại tới đây nghịch ngợm trong vườn của ta?" Ngài tức giận gầm lên, giọng ngài ốm ồm vang vọng, khiến cho lũ trẻ hoảng sợ bỏ chạy. Những ngày sau đó, để ngăn lũ trẻ lại tới chơi đùa, thần rừng liền xây một bức tường rất cao xung quanh khu vườn, lại còn treo trước cửa một tấm biển ghi rằng: "Cấm vào, ai vi phạm sẽ bị trừng phạt." Những đứa trẻ đáng thương không còn chỗ để chơi đùa nữa, đành phải chạy quanh bức tường với vẻ mặt buồn bã. Thời gian thấm thoát trôi qua, mùa xuân lại tới, cả ngôi làng rộn ràng tiếng chim hót và sắc hoa tươi thắm. Chỉ có khu vườn của thần rừng vẫn chìm trong cảnh tiêu điều, giá lạnh của mùa đông. Không nhìn thấy lũ trẻ, những chú chim nhỏ không còn tâm trạng ca hát nữa. Cây cối cũng chẳng buồn nở hoa, chỉ có gió tuyết cảm thấy vui sướng. Tuyết dùng cái mũ trắng xóa của mình để phủ kín bãi cỏ. Gió bắc gào rít trong khu vườn, mưa đá rơi lốp đốp trên nóc tòa lâu đài. Ta thật không hiểu vì sao mùa xuân vẫn chưa tới nữa. Thần rừng vừa nói, ngài vừa trầm ngâm nhìn khu vườn với những bông tuyết trắng xóa đang bay lượn. Mùa xuân không tới, mùa hạ cũng không tới. Rồi khi mùa thu nhuộm vàng ngôi làng, người dân vui vẻ thu hoạch những sọt trái cây chín mọng tươi ngon, thì khu vườn của thần rừng vẫn chỉ có gió tuyết gào thét. Thế rồi một buổi sáng nọ, thần rừng bị đánh thức bởi tiếng chim hót thánh thót phát ra từ khu vườn của mình. Ngài kinh ngạc bước xuống giường, nhìn qua cửa sổ thì thấy lũ trẻ đang bó qua một hốc tường để chui vào trong khu vườn. Lũ trẻ lại nhảy nhót, chúng đu mình và trèo lên những cành cây, cười đùa hớn hở. Trong khu vườn, chim chóc cũng bắt đầu rũ cánh, ríu rít hót ca như muốn chào mừng những người bạn nhỏ. Chỉ có ở một góc xa nhất, nơi mùa đông vẫn chưa rời đi, một đứa trẻ đáng thương đang khóc nức nở dưới gốc cây. Bởi vì cậu bé quá nhỏ nên không thể nào trèo được lên cành cây. Lúc ấy, thần rừng mới chợt hiểu ra rằng vì mình quá ích kỷ nên mùa xuân không chịu tới. Ngài nhẹ nhàng đi xuống, nhưng lũ trẻ vừa nhìn thấy ngài liền thét lên và bỏ chạy tán loạn. Chỉ có đứa trẻ nhỏ nhất, mắt ngấn lệ là vẫn đang đứng im sợ hãi. Thần rừng nhẹ nhàng bế cậu bé đặt lên cành cây. Cái cây ấy liền lập tức nở hoa, lũ chim cũng bay tới hót líu lo. Đứa trẻ ôm cổ thần rừng, hôn lên má ngài. Rồi ngài quay sang những đứa trẻ khác, mỉm cười và cho phép chúng tiếp tục chơi đùa trong khu vườn. Ngày hôm sau, thần rừng liền phá bỏ bức tường bao quanh khu vườn và cho phép lũ trẻ tới chơi ở khu vườn bất kỳ lúc nào chúng muốn. Từ đó về sau, khu vườn lại rộn ràng tiếng chim hót và tiếng nói cười của lũ trẻ. Mỗi ngày đều có rất nhiều đứa trẻ tới khu vườn chơi đùa. Thỉnh thoảng, chúng sẽ ngồi bên bếp lửa để lắng nghe thần rừng kể chuyện về những chuyến phiêu lưu hấp dẫn của ngài. Giờ đây, thần rừng không còn cô đơn nữa vì ngài đã có những người bạn nhỏ và cũng học được cách để sẻ chia.
vậy là câu chuyện đã kết thúc rồi. Các bạn nhỏ ơi, bài học rút ra từ câu chuyện ngày hôm nay là gì nhỉ? Ban đầu, thần rừng rất ích kỷ, vì thế ngài không cảm nhận được sắc xuân, cũng không cảm thấy vui vẻ. Nhưng khi ở cùng lũ trẻ, thần rừng đã học được cách sẻ chia và có được niềm vui. Sẻ chia là cánh cửa dẫn tới hạnh phúc. Chỉ có học cách sẻ chia với người khác, chúng ta mới có được niềm vui thật sự. Để anh nhớ rằng, ích kỷ chỉ mang lại sự cô đơn, chỉ có sẻ chia mới mang tới niềm vui và hạnh phúc. Còn bây giờ, cô Mai Hồng xin chào và hẹn gặp lại các bé trong các câu chuyện tiếp theo nhé!